Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Lễ hội tầm nhìn Weibo, Đàm Tùng Vận và Trương Vãn Ý giành được danh hiệu diễn viên xuất sắc của năm. Gần đây, hội nghị tầm nhìn Weibo đã được tổ chức hoành tráng với sự quy tụ của các siêu sao và ngôi sao sáng, trong đó có nhiều diễn viên quen thuộc như Trương Vãn Ý và Đàm Tùng Vận. Có thông tin Đàm Tùng Vận và Trương Vãn Ý đã đoạt giải nam diễn viên chất lượng của năm. Chúc mừng, vàng sẽ luôn tỏa sáng, và những người xuất sắc sẽ luôn được công nhận. Cảm ơn hội nghị tầm nhìn Weibo đã công nhận và khẳng định các diễn viên Đàm Tùng Vận và Trương Vãn Ý cũng như trao tặng danh hiệu cho họ. Đàm Tùng Vận và Trương Vãn Ý xứng đáng nhận được ánh hào quang. Chúng tôi mong chờ những tác phẩm thú vị hơn nữa của hai người trong tương lai. Đàm Tùng Vận có màn thể hiện xuất sắc trong bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao. Cô có kỹ năng diễn xuất xuất sắc và vào vai Kỷ Tinh, một cô gái đến từ phương Bắc, chăm chỉ và mạnh mẽ, có ước mơ và theo đuổi. Đàm Tùng Vận đã thể hiện vai diễn này một cách sống động và nhận được nhiều lời khen ngợi cũng như yêu mến từ khán giả. Trương Vãn Ý cũng rất xuất sắc, đặc biệt là diễn xuất xuất sắc của anh trong bộ phim cổ trang The Story of the Willow Boat, rất đáng ngưỡng mộ so với các tác phẩm trước. Kỹ năng diễn xuất của anh đã tiến bộ rất nhiều, rất ấn tượng, cả dân sự và quân sự, trách nhiệm, các nhân vật đã ăn sâu vào lòng người dân. Tại hội nghị tầm nhìn Weibo, Đàm Tùng Vận và Trương Vãn Ý đã giành được danh hiệu nam diễn viên chất lượng của năm. Đây vừa là sự khẳng định vừa là sự khích lệ. Hai người cũng có màn tương tác ngọt ngào. Đàm Tùng Vận hỏi Trương Vãn Ý có ăn kẹo không? Sự tương tác này cũng đã được tìm kiếm nóng. Có vẻ như mối quan hệ giữa hai người rất tốt và tôi rất mong chờ sự hợp tác của họ. Sự gia nhập làng giải trí của Trương Vãn Ý giống như một du khách dũng cảm bước vào một lục địa vô danh và bí ẩn. Với tình yêu và sự kiên trì trong diễn xuất, anh bắt đầu từ một người mới vô danh và từng bước tiến về phía trước. Mỗi nhân vật của anh giống như một viên ngọc được chế tác cẩn thận, toát lên vẻ rực rỡ khác nhau. Cho dù đó là một anh hùng trẻ tuổi kiên quyết và kiên cường hay một nhân vật phức tạp và sâu sắc, anh ấy đều có thể thể hiện nó một cách sâu sắc và khiến khán giả đắm chìm trong thế giới của những nhân vật do anh ấy tạo ra. Sự xuất hiện của chiếc cúp không lời đã tô thêm một màu sắc khác cho sự nghiệp diễn xuất của anh. Đây không phải là một chiếc cúp thông thường. Nó không có những dòng chữ lộng lẫy để kể câu chuyện về thành tích và cũng không có những đồ trang trí phức tạp để thể hiện sự vinh quang. Nó chỉ lặng lẽ đứng đó, như một nhân chứng thầm lặng. Tuy nhiên, chính sự im lặng này lại có sức mạnh khủng khiếp. Nó thể hiện sự công nhận vượt xa định nghĩa theo nghĩa đen, sự tôn trọng nghệ thuật biểu diễn xuất phát từ sâu thẳm tâm hồn. Chiếc cúp không lời này được trao cho Trương Vãn Ý vào một thời điểm đặc biệt. Cũng tại một lễ trao giải với không khí rất nghệ thuật, ban giám khảo đã rất xúc động trước màn trình diễn của anh. Họ tin rằng không từ ngữ nào có thể diễn tả chính xác những cảm xúc tinh tế và kỹ năng tuyệt vời mà anh thể hiện trong màn trình diễn của mình. Vì vậy, họ đã chọn chiếc cúp không lời như vậy để làm quà tặng độc đáo cho Trương Vãn Ý. Khi Trương Vãn Ý cầm chiếc cúp trên tay, trong lòng anh ấy chắc chắn có nhiều cảm xúc lẫn lộn. Anh hiểu rằng đây không chỉ là đối tượng mà còn là trách nhiệm và động lực. Đối với Trương Vãn Ý, chiếc cúp không lời là lời khẳng định cho những nỗ lực trong quá khứ của anh. Trong những ngày đêm liên tục tìm ra kịch bản cho vai diễn, trong những buổi diễn tập mà anh đổ rất nhiều mồ hôi để thể hiện phong độ tốt nhất của mình, anh đã trải qua vô số thử thách. Anh từng đắm mình trong nỗi buồn hàng tuần để diễn giải nỗi đau của nhân vật, anh cũng không ngừng thử thách giới hạn thể chất và tinh thần của mình để thể hiện sự kiên cường của nhân vật. Và chiếc cúp không lời này giống như tia sáng trong bóng tối, soi sáng những khó khăn trên đường đi của anh. Đồng thời, nó còn là kim chỉ nam cho tương lai. Nó không dùng từ ngữ để định nghĩa phong cách biểu diễn của Trương Vãn Ý, cũng không gán cho anh một nhãn hiệu cố định,
Những gì nó mang lại cho anh ấy là một loại tự do, cho phép anh ấy tiếp tục tự do khám phá trong đại dương biểu diễn. Anh ấy có thể thử nhiều loại vai trò khác nhau hơn, thoát ra khỏi vùng an toàn của mình và theo đuổi mức độ hiệu suất cao hơn. Chiếc cúp không lời này như một người thầy thầm lặng, âm thầm động viên anh dũng cảm tiến về phía trước trên con đường diễn xuất. Trong mắt khán giả, Trương Vạn Ý và chiếc cúp không lời của anh cũng đã trở thành một hiện tượng văn hóa độc đáo. Mọi người đầy tò mò và suy đoán về chiếc cúp không lời này. Điều này thôi thúc người ta suy nghĩ về tiêu chuẩn đánh giá của nghệ thuật biểu diễn. Nó khiến mọi người nhận ra rằng những màn trình diễn thực sự tuyệt vời có thể không được đo lường bằng những từ ngữ đơn giản và các hạng mục giải thưởng đã được thiết lập. Trương Vạn Ý còn có địa vị đặc biệt hơn trong lòng khán giả bởi chiếc cúp không lời này. Anh không còn chỉ là một diễn viên xuất sắc mà còn là một nhà thám hiểm nghệ thuật bí ẩn. Đối với Trương Vạn Ý, chiếc cúp không lời là tượng đài trên con đường diễn xuất, nó khắc sâu trong tâm hồn anh và truyền cảm hứng cho anh tiếp tục tiến về phía trước và viết nên chương vẻ vang cho riêng mình. Nó cũng cho phép chúng ta nhìn thấy khả năng vô hạn của nghệ thuật biểu diễn. Trong lĩnh vực đó không có giới hạn của ngôn từ, có những cảm xúc và cách diễn đạt thuần khiết và cảm động nhất. Wow.